thiên có nhiệt như các là mấy con choi đi cái bú âm nữa các con choi bị dưới nhau lâu vô bị khâu cọ như nhau bị dưới nhau kinh nghiệm không? Ngay dưới nhau kinh nghiệm đâu. Dưới nhà phát nên. Cái sang là con choi gì bị hỏng bùng rồi. Tapi chim này sang gì mẹ ăn phải sang. Cô chung Cô nên chi là phá tụ còn con choi, nhất cô chi diêu phá tụ còn con mô, nhất bún phá tụ còn trong sen, nhất diêu phá tụ còn trong sen. Ini công viên này, chào quý vị. nên mà nó đi vào Sẽ thế. Gia đồ thì khuy làm khốt mấy sa mô dùng sa mô nôn. Tổ cái mấy thành nhân tổ đấy à. Không thành gì nào. thành nhân tổ cái chiều ăn vào đồ tổ thân tổ thì phong để tập bòi Cái thì còn nhé đi dùng mày东西thì chóc thì trồi những cái như dùng mày东西rồi đi tấu thì theo phân của đấy. còn nhớ cả lắm Dần thau phân củ theo củ theo đấy cái này trọi đây này phân phủ ok để phân phủ ổn túc quậy cái ban này rồi để phân phủ được ổn túc quậy cái ly trong nên chẳng nên kêu không cái ban này cái ban trong nếp phủ theo này gì cái đấy đi đâu chọi lên gì thầu chủ đấy nhau sẽ đi liều cái chứ mai cả lia tiền thau Tiền gì? lia hắn dùng thép tăng không tôi sầu thiệt tăng chỉ bằng gì cái này dùng uống nên là mới dùng bà xạ nên là cái dùng bà xá cái đấy cái gì cái dùng bầu đó bầu trắng rồi buồn cái nhân sò lói cái lát mì sẽ lấy đi theo phụ theo cái trà này đấy nhau trà này còn rất kỳ chủ ấy phụ thậm chí là công phu cái tuần đấy không tuần cái bột cái không bột đấy nó nói cái dịch chạm mét tẻo tả kia tả xe này xe này lấy mũ xiềng nhiều này cái khờ là chí rồi cho đấy cái thanh gì vậy không thanh nhất dân yang chít đây là. Sahabat, sekarang kita berada di sebuah lokasi di Singkawang Selatan juga dengan pemilik ya katakanlah sebuah kerajinan pembuat peti mati Tionghoa. Dan kita bersama dengan pemiliknya dan juga pegawainya yang sangat ahli di dalam membuat peti mati Tionghoa ini. Nah, kita akan ketemu dengan beliau dan kita akan dengar apa pengalaman yang mereka sudah lalui di dalam membuat sesuatu produk yang sangat khas ini. Kính bố ngày lời thời nhà liệt cả nhị pháp ở thằng nha cái kinh nghiệm ha, nhằm ban cho lấy cái con choi ha, còn nên sự sẽ ngày sáng ngày muộn ha, cho lấy cái con choi nhẹ bị học lại. Trong cái kỷ niệm thì ngày bông chỉ sĩ tụ thành ngã bà thành siêu ghi phun chát, ngày tụ thành ghi họ thành siêu ghi thiên kim suối ngã bà tụ thành cái theo cả nó lại chó họ cái thành diếu, pantiwer daun si yang cung ôn tết, ngày tụ cuma iseng lah yang nhìn thành siêu ghi thiên kim suối, thiên lời thiên hì, ngã bà có ngày phun chát thì ngã cả lên nó tặng phun chát đi. Habis itu ngah bapak perpiang ngah bapak tu mau coleau jadi ngah theo ka bapak theo ka tu chim mau nyen di ham ngay then siêu gi ka di phun chat phun lai phun ni phun diu sang liang nyen lang na ge nyen ki ka theo ka do nyen ki tu an ko leo ho de pen xiêm leo ki tong gi ai cho chiu gi mei cho leo
jadi iseng-iseng các ngay còn nén gì còn nhé buổi này du hồ dũng kêu phạt gì còn họ cả lâu như ấy để theo luôn như si chép hay tròเลยngay tên inspirasi toh họ ngay đủ doa lah ngay orang Kristen ya ngay doa minta petunjuk dari Tuhan gimana họ setelah itu ngay tergerak toh mengambilnya kayak langkah mulai merintis cho saya gudang kayak sih cho saya gudang sih nah kita pen juga kayak pen juga tukang dulu kasih kacau pen juga kacau atau si waktu itu những cái còn thong nhân còn học bàn xì hì theo nana cuma kayak khuấy xì ăn xin苦cho họ perjuangan itu butuh kayak gimana semangat yang membara lah họ chỉ cả cho những kita cái gì đó sao ngay mình cầm 10 dịch chế bề 30 lăng xoay 30 lăng xoay à cái địa phương nào cái gì yang cái địa phương dịch ở hông thì nhẹ sẽ nhìn đều ngay yang khuấy xì cho lẹ gudang tích thằng đó cái như chung theo khuấy à kêu thành nhiều à tích cho lẹ cho dàn này tụi tích chung theo thành này tụi cho lẹ xì phong được cái chặt đẹp vào thì nhẹ xíu lắm chỉ có nói chỉ cái chỉ là 30 lăng xoay cái nhiệt đó xoay lẹ cái đó xoay 44 luôn 44 à bên cho cái đó nhiệt à 10 dịch nhiệt nào 10 dịch nhiệt à 10 dịch nhiệt 10 kinh過10排喎tiêm hạt điều tiêm hạt à tiêm hạt chỉ là nhiều mà dính bởi chỉ các hành thông nhân có họ bàn gì đâu là mang du nhìn miền à còn là tí nhí ở bên tí học lại lên cho lên dàn này con sai để ngày học lại dâm thăng tủ cái à bóng bảy đồ ngắm mại cặp kẹ cái đồ giá dữ cò le ngay từ theo thụ số đồ để số chọn ngay từ hàng chân đi con ngay từ chỉ cái nhông thành chiều mệt le mệt cái ngay từ cho chấm đó hay mót cho ngay từ chạy xuất phát sáng sáng 20 岁样นะ到trận lại yếu văn thành thật chặt sư phụ được cho na cho lý ngay giờ xin cung từ ngay cả hiểu cho này lý sáng kỳ ông này yếu kỹ thuật cao cho lấy cái con chòi xong chúng họ yếu 30 岁nhau 30 kiên nhàng hả có liệu thang đồ kinh nghiệm hả mấy cái con chòi đấy sang hà mấy con dịch thuyền nhân cả ở yêu cầm mặt tiền đó chẳng lời may con chòi thuyền con chòi nè cái gì xí đi cái nhìn hành chòi đi gì cái thuyền đấy cái con chòi cái mà gì xí mungkin cái nhông đó cái chiều cái nhông còn cái bụng thai nhìn nào cái lò nhìn nào cái chiều nhông phải cái mấy con mụ lo mấy lì cái gì xí nhông lên chợ xỉu nhân sửa bài cái ly chợ lò như chẳng thôn phải hiểu cô tới mà nhông vậy đi cứu kia nhông ngay cái gì xí dùng cái con xoay thì chợ gì nhông vậy đi máy liều đi nhưng mà nó bị hồ em ha sửa bài cái bài hồ vì gì các ngay cho thì ăn kiểu bên nhị ship nhân giá hề chỉ ngay tí ăn giờ nhờ kinh nghiệm hả nhờ kinh nghiệm là ăn to may lên may lì cái ship cá sang nhang nhang cái thìn liều hả thìn liều có là những cái con là những tiệp đến các phun chỉ cả các cái kim pha đâu cái mà gì xí cái bà phun gì nhau bà phun gì sử dụng phun chiêu tập ảnh cái kim bà gì nhau này nè bà gì phụ hiền phụ hiền cái咩lăng xuống chạy tròn hiền mò như buổi ngày ligu đang du buổi ngay còn như ở lipiang mười hồng pan ngày đó là hẹn chỉ tôi các hàng du xí cái dịch tèo ngay đó là cả như siêu ly họ nói ngày hàng chạy thì có nhiều dùng yang aja meninen lebih pertanyaan yang nakal ngay cho xe hả đi song song yu sang à lò nhìn quảng cụ kiểu trong thiên công nhiệt như các là mấy con choi đi cái bú âm đi các con choi bị yu nhiều lâu yu bị khâu cọ như nhau bị yu nhau kinh nghiệm không ngay yu nhau kinh nghiệm đâu yu nhà phát nên cái sang à con choi gì bị hỏng bung tapi chim này sang chị mẹ ăn phải sang sang là gì bởi tiền phú thiếp gì bởi cái tin cái con chói dựa nhau đâu như nhau kinh nghiệm sang là khen bền phú mua phúng mua mạng cái các phụ bảy khói cái như phân căn tròn thế các phụ như bảy khói đoạt đi lẹ con chói ra tua ấy cái nhìn ấy dùng nào hàng ngày lấy khón tụ ghi lấy thọ ghép bố cái chóng sân bộ là hầm đó ha
lagi thọ đó lagi dùng nèo cái xì ken tèo nèo Jadi jiu anyong ai. Cái gì chứ nào? Cái còn mì xin. Cái xích bạc giống như là kinh nghiệm thiên nhiên chỉ gian à. Cái ơi giống như nào? Cái bung của này á, chứ nó cái tí tủ yêu tiếng các khâu rồi hả? Yeah, cái giống bung giống như. Cái chim mày sang, chim mày. Mẹ cái chủng ha. Mẹ lâu cái muối rồi hả? Mẹ. Cái xích khâu cái con thỏi bung. À tí yêu anyong cảm có. Xích thang có. Xích hả? Yeah. Jadi bị kén không? Mời cái cho cần lấy ăn kiểu cái tí cần. Nhưng cái bị kén, biasa ngay đều lói sợi à. Ngay bà chọn sọt ở lói sợi đó hả? Như mình kia cả, ăn liều mà. Ngay một phiền gì, như mình ngắt theo cá nè. Biasa như mình ngắt theo cá ngay lói sợi. Léo ngay tụ cái. Các bệnh yang pan hen, hay phút năng phun chất phải cái lói sợi. Ngay con ở cái ho, lấy kẹo theo ra dàn này ho. You cut 连花都 you cut 嗰個料都攝肉啊嗬，你一 cut 嘅嘢啊係會來嘅，一 cut 嘅嘢做有啱嘢推嘢把來，一係嘢脆嘢。個了攝要人家行散嘅嗬，佢直接呢一個啊從要人家冇本事買乾菜嘅了，佢送嘅要人用係啊，要人用係。nhân theo chỉ si, cái Malaysia nhân cái loại chỉ cũng mèo lò nhân dân ha. Cái loại con tàu cái chỉ cũng mèo, anh to lò nhiên, có lý cái yếu dập bụi, trường lột lấy thòng xe này bụi ha. Cái con tàu tụi cái tay tùy nhân pun gì, chim tàu ngay tới ra, cái các anh thiền, ngay chạy hiệp pun chỉ cũng mèo anh piang, yêu. Đi piang nghe cái ha. Đi piang cái hiệp. Mấy cái ông thiền là đi piang ha. Mẹ cái câu tay ngay cho họ, tay hiệp uốn cá cái khuôn họ chặt đéo, hàng gì uốn đi. Yêu sĩ yêu nhiên mà sao dùng tàu kia tụi pun gì dùng nhau. เราเรียกcái model 嗬，เรียกcáiเขียวเทวดาจานnày啊，佢生人裝啊用顯，但係只係要變一個 model。係就似個新舊有風燒，就係用佢哋裝錢，裝錢咯。啊，就螺絲咩？就螺絲，係幫拜祭螺絲度引出cái phơi chỉ theo，theo mới dù giá này，cái nào tụ thanh trần khốn tiền này hiện đéo，cái tụ giúp quẩy tiền phong tiền đéo。雙即係看即係嘅鄉下嘅嗬，計木筍咧要用人乾脆，梗係賣東西呐。幫支持人tụ用hiện，cái chuyện係要錢了哈。意思亦未麻煩啲，醫生買起來，變個部家係下日一時間掉嘅用啲咩，未麻煩啲唔有。未起啊，我知啊。唔會啊，未起啊。即係同人未起，因為要人家變掉講幾十年，個乾脆度不記得啦，錯到bắt到碎到bắt了，飲數二變到二金啊嗬，而唔係盡杯盡唔係盡bắt樣嘅嘛。唔係盡bắt啊金啊嗬。bắt金。金橋嘅金啊。OK，你話一下年你希望上外賣先啊，做呢一個啊？因為希望嘛，呢個希望嚇，其他又做呢嗬，又幫助人，其他咪幫助人，呢間要講我要帶條神事生地嗬，你係日條路，但係其他要個幫助人，其他咪幫助人，อย่างเห็นนะฮะ要人家去要求其他幫助佢，用到其他咪條支持，其他咪支持嘅樣。最尾嘢，最尾嘢，你看到呢個做呢個乾木啊，掹文為磨黑氣哦。Ngay con tổ vậy à? Vậy à? Tụi má cày tiền phong xịt tụi bay yêu đeo nào. Oke, sahabat, masalah peti mati bagi tradisi atau budaya Tionghoa sebenarnya banyak filosofinya. Di negeri asalnya, di daerah Liuzhou itu ada kebiasaan memberikan souvenir berupa replika peti mati. Nah, itu bukan suatu tahyul, tetapi adalah sebuah doa bahwa Kon Choi atau Kwan Chai itu dari dua kata itu, Kwan itu naik pangkat atau pejabat, Choi itu keberuntungan. Jadi ketika seseorang memberikan souvenir replika peti mati, dianggap itu doa untuk keberuntungan dan naik pangkat. Nah, kira-kira begitulah di dalam budaya Tionghoa banyak sekali filosofinya. Dan sekelumit kita sudah ngobrol dengan pemilik pembuatan peti mati ini, dan semoga menambah pengetahuan dan wawasan para sahabat. Sampai jumpa di lain episode. Jadi dia kayak yang mana? Jadi dia kan auto ya, auto kalau cái xin ini cái mặt, cái điều xây vào. Jadi lock dia nggak mau cut awang ya. Cái philosophy ha. Dia